From VOA Learning English, this is the Education Report. Từ đài VOA Learning English, đây là báo cáo giáo dục. Students at St. Louis University have launched weather balloons into the sky above the city of St. Louis, Missouri. Các sinh viên tại Đại học Louis đã phóng những quả bóng bay thời tiết lên bầu trời phía trên của thành phố Louis, Missouri. The United States Space Agency NASA is paying for the project to measure ozone gas. Cơ quan vũ trụ Hoa Kỳ NASA đang trả tiền cho dự án đo khí ozone. It is part of a study to learn more about air pollution and our climate. Đây là một phần của nghiên cứu để tìm hiểu thêm về ô nhiễm không khí và khí hậu của chúng ta. The students are getting the opportunity to carry out a real scientific experiment. Các sinh viên đang có cơ hội thực hiện một thí nghiệm khoa học thực sự. They used a laptop computer and a radio receiver outside the St. Louis Science Center to communicate with data gathering devices on the balloon. Họ sử dụng máy tính xách tay và máy thu thanh bên ngoài trung tâm khoa học Louis để liên lạc với các thiết bị thu thập dữ liệu trên kinh khí cầu. Before launch, the students tested all the instruments and attached them to the weather balloon filled with helium. Trước khi phóng, các sinh viên đã thử nghiệm tất cả các thiết bị và gắn chúng vào cái quả bóng thời tiết chứa đầy khí heli. Gary Morris is a professor at Valparaiso University in Indiana. Gary Morris là giáo sư tại Đại học Valparaiso ở Indiana. He is the lead trainer for the nationwide study. Ông là giảng viên chính cho nghiên cứu trên toàn quốc. The professor says NASA wants more information on ozone because of how it affects our atmosphere. Giáo sư cho biết NASA muốn biết thêm thông tin về ozone vì nó ảnh hưởng như thế nào đến bầu khí quyển của chúng ta. High above the Earth, in the stratosphere, the ozone layer keeps harmful ultraviolet radiation from reaching the ground. Ở trên cao của mặt đất, ở tầng bình lưu, tầng ozone ngăn bức xạ tia cực tím có hại xuống mặt đất. But in the lower atmosphere, emissions from cars and other sources like petrochemical plants form ozone pollution and smog. Tuy nhiên, ở tầng khí quyển thấp hơn, khí thải từ ô tô và các nguồn khác như là nhà máy hóa dầu tạo thành ô nhiễm ozone và khói bụi. They cause unhealthy air conditions that affect breathing. Chúng gây ra tình trạng ô nhiễm không khí tình trạng không khí không trong lành ảnh hưởng đến hô hấp. Jack Fishman leads the ozone study at St. Louis University. He says Jack Fishman dẫn đầu cuộc nghiên cứu về ozone tại Đại học Louis. New requirements that decrease pollution have lowered ozone levels in American cities. Ông cho biết các yêu cầu mới nhằm giảm thiểu ô nhiễm và làm giảm mức ozone ở các thành phố của Mỹ. But he notes that pollution in remote areas continues to increase. Nhưng ông lưu ý rằng ô nhiễm ở các khu vực xa xôi sẽ tăng lên. He blames industrial activity in East Asia for that pollution. Ông đổ lỗi cho hoạt động công nghiệp ở Đông Á là nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô nhiễm đó. Jack Fishman says polluted air is being blown across the Pacific by air currents in the upper atmosphere. Jack Fishman cho biết không khí ô nhiễm đang được thổi qua Thái Bình Dương bởi các dòng không khí ở tầng trên của bầu khí quyển. He says ozone pollution has slowed the growth of farm crops and forests. Ông nói rằng ô nhiễm ozone đã làm chậm sự phát triển của cây trồng và rừng. For VOA Learning English, I'm Laurel Bowman. Từ đài VOA Learning English, tôi là Laurel Bowman.